Sau khi bà mẹ chồng bị cho uống thuốc, sức khỏe trông yếu đi rõ rệt, Xô ra thấy nhiếp ảnh ra tới, liền bảo anh ta mau đi, không cho quay phim trong nhà. Ông bố chồng nghe thấy, liền bắt Xô ra im miệng, nói hiện tại, chưa tới lượt cô làm chủ, chỉ cần lo chăm song sinh là đủ, chuyện khác không cần xen vào. Ông bố chồng thấy mình nói hơi nặng, liền đổi giọng giảng hòa. Ông nói với Xô ra, cô chỉ cần chăm song sinh và dọn nhà, quần áo cũng giao cho cô giặt, còn nấu ăn, đun nước thì không cần. Rõ ràng ông đã có bóng ma tâm lý, không dám để Xô ra động vào đồ ăn. Bà mẹ chồng nghe vậy thì phản đối, hỏi vậy ai nấu cơm? Ông bố chồng nói, dĩ nhiên là bà. Bà mẹ chồng lại không chịu, nói sức khỏe mình chưa hồi phục, cần nghỉ ngơi, không nấu được, bắt Xô ra làm tiếp. Bà mẹ chồng đúng là gan to, vừa bị cho uống thuốc, vẫn dám ăn đồ cô nấu. Ông bố chồng lại đi tìm Xô ra, nói từ nay vẫn để cô nấu ăn. Xô ra hỏi, đồ tôi nấu ông dám ăn sao? Ông bố chồng dọa nếu còn hạ thuốc, sẽ dùng gậy đánh cô. Xô ra nhân cơ hội ra điều kiện, cô nói muốn nấu thì được, nhưng phải sang tên căn nhà lớn cho cô. Xô ra vẫn chưa quên căn nhà đó, cô bị đánh suốt trong nhà, nhẫn nhịn tới giờ, chỉ vì căn nhà lớn. Không có nhà thì khỏi bàn. Ông bố chồng không ngu, ông hiểu rõ bản tính Xô ra. Nếu giao nhà cho cô, thì ông và bà mẹ chồng phải ra đường. Nhưng nếu không cho chút hy vọng, thì Xô ra sẽ không ở lại hầu hạ. Vì vậy, ông lại nghĩ ra cách khác. Ông nói, nhà chỉ có một căn, nếu cho Xô ra, thì không biết ăn nói sao với vợ cả. Dù sao vợ cả cũng là con dâu, phải công bằng đôi bên, nên quyết định cho con trai trong nhà. Như vậy vừa hợp lý vừa công bằng. Ông hỏi, Xô ra có yên tâm chưa? Vì hiện tại chỉ cô sinh con trai. Xô ra đồng ý, nhà cho con hay cho cô cũng vậy. Hỏi bao giờ đổi tên? Ông nói còn sớm, con còn nhỏ, đợi lớn rồi tính. Phải nói ông bố chồng rất gian xảo, một câu đã đẩy chuyện ra mười mấy năm sau. Ông đẩy chuyện này tới tận hơn 10 năm sau. Khi ông bố chồng đi vắng, Xô ra lại tìm cách gây sự với bà mẹ chồng. Giờ cô đã ngang nhiên gây chuyện, nhiếp ảnh ra chạy tới can ngăn, vô tình giúp bà mẹ chồng có cơ hội đứng dậy. Xô ra liền quay sang gây khó dễ nhiếp ảnh ra. Chỉ cần Xô ra còn ở nhà một ngày, thì nhà này không yên một ngày. Tiếng cãi vã quá lớn, khiến ông bố chồng bên ngoài cũng chạy vào. Xô ra lập tức vu khống bà mẹ chồng, nói bà mẹ chồng bắt nạt cô. Bà mẹ chồng tức đến suýt ngất, lại muốn ra tay đánh cô, nhưng bị ông bố chồng ngăn lại. Ông bảo bà mẹ chồng đi trông song sinh, ông sẽ xử lý Xô ra. Xô ra nghe ông định dạy dỗ mình, liền chạy mất dạng. Cứ chờ mà xem, cứ tiếp tục thế này, ông bố chồng và bà mẹ chồng sẽ bị Xô ra hãm hại. Dù sao cả hai đều đã lớn tuổi, không chịu nổi bị giày vò mỗi ngày. Mới náo loạn một lúc, ông bố chồng đã mệt rã rời, còn Xô ra thì vẫn dư sức. Cô còn cầm cả dép trong tay, định đuổi nhiếp ảnh ra đi. Đúng lúc thấy ông bố chồng đi ra, cô mới hạ dép xuống. Ông bố chồng nói mình mệt, cần nghỉ, bảo Xô ra đi trải thảm cho ông. Xô ra tuy không vui, nhưng vẫn đồng ý, vì hiện tại cô vẫn cần dựa vào ông, chưa dám trở mặt với ông bố chồng. Ông bảo làm gì, cô làm nấy, hiếm khi dám cãi lời trước mặt ông, còn tỏ ra ngoan ngoãn, sợ sệt. Đó chính là sự khôn ngoan của Xô ra. Cô già yếu trước ông bố chồng, nhưng quay sang lại đổi mặt với bà mẹ chồng. Khi đưa gối tựa cho ông bố chồng, cô vẫn không quên dằn mặt bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng vô cớ lại bị bắt nạt, muốn phản kháng cũng không đuổi kịp. Xô ra đặt xong gối, liền định rời đi, nhưng ông bố chồng lại gọi cô lại, bảo cô bế song sinh ra đây, rồi ngồi tại chỗ, cho song sinh bú. Ông bố chồng lại bắt đầu giở trò, hễ bảo Xô ra trải thảm, là bắt cô ngồi cho con bú tại chỗ. Xô ra vào phòng bế song sinh, ông bố chồng ngồi chờ bên ngoài. Trước đó, có người thắc mắc, sao ông bố chồng không sang tìm Maria nữa? Giờ thì ai cũng hiểu lý do rồi. Xô ra bế song sinh ra ngoài, ông bố chồng chỉ xuống đất bảo cô, ngồi ở đây cho con bú. Xô ra nói nền đất cứng, ngồi không thoải mái. Ông bố chồng bảo cô đi lấy thảm. Xô ra còn chần chừ, ông lại sợ cô bỏ đi, nên bắt cô đặt song sinh xuống trước, rồi mới cho đi lấy thảm. Da mặt ông bố chồng còn dày hơn cả Abu. Song sinh bé trai đột nhiên bị bệnh, ông bố chồng vô cùng lo lắng. Ông quay sang trách Xô ra, nói cô không biết trông con, mới khiến bé trai phát bệnh, còn hỏi cô có cố ý không. Xô ra nói dù mình xấu xa, cũng không thể mặc kệ con ruột. Ông bố chồng vẫn khăng khăng đổ lỗi, bảo cô thu dọn nhanh, đưa bé trai đi chữa trị. Xô ra vào phòng ngủ, bà mẹ chồng đang pha sữa cho bé gái, nói con đói tới mức này rồi. Xô ra cũng không rõ cho bú thế nào. Trong lòng Xô ra, không gì quan trọng hơn căn nhà lớn, thậm chí còn hơn cả con cái.
Soja nói lúc thì bắt cô dọn nhà, lúc lại ép giặt đồ, cô cũng là người sao kham hết được. Bà mẹ chồng chê Soja nói quá khó nghe, con do cô sinh, cô không trông thì ai trông, bà lại xông tới đuổi đánh cô. Soja nói nếu đuổi cô đi, sau này chẳng còn ai dọn nhà, trông con. Bà mẹ chồng nói cô đang uy hiếp bà, lại ra tay đánh tiếp. Thực ra, Soja nói không sai, nếu cô bị đuổi đi, thì nhà này khỏi nói dọn dẹp, đến nấu cơm cũng không có ai. Soja từng bỏ thuốc bà mẹ chồng, mà ông bố chồng và bà mẹ chồng vẫn bỏ qua. Chỉ chuyện này thôi, cũng đủ thấy hai người họ lười tới mức nào. Từ ngày sống chung với Soja, ngày nào cũng đấu trí. Bà mẹ chồng đẩy Soja ra ngoài cửa, ông bố chồng vội ngăn lại, nói với bà mẹ chồng, đuổi cô đi thì ai đưa bé trai đi chữa. Nói xong liền bảo bà mẹ chồng dừng tay, bảo Soja thu dọn đồ đi chữa trị. Soja biết mình sẽ không bị đuổi, lại đẩy bà mẹ chồng một cái, nói bọn họ không thể thiếu cô. Nói xong liền vào phòng khách, nhận bé trai từ tay ông bố chồng. Ông bảo cô mau đưa con đi khám, xem rốt cuộc bị làm sao. Soja nói mình không có tiền, bảo ông bố chồng đưa tiền. Ông nói con cô bệnh, cớ gì lại đòi tiền tôi. Soja nói mình không có tiền. Tiền làm thuê trước đây bị ông lấy hết, giờ con trai bệnh, ông phải đưa tiền. Ông nói tiền cô kiếm được là đưa cho ông, nhưng lại bị bà mẹ chồng cầm đi. Soja quay sang đòi tiền bà mẹ chồng nói tiền đã tiêu hết, vì chữa bệnh do cô bỏ thuốc. Soja nói không có tiền, thì chữa con kiểu gì? Bà mẹ chồng đáp con ai người nấy tự lo, dù sao bà cũng không có tiền. Song sinh bị ốm, Soja muốn đưa đi bác sĩ, nhưng không có tiền, tiền cô làm thuê bị bà mẹ chồng tiêu mất, giờ cô đòi bà mẹ chồng trả. Bà mẹ chồng bảo hỏi ông bố chồng, bà mẹ chồng nói tiền tiêu có ông bố chồng đồng ý, hơn nữa cô từng bỏ thuốc tôi dùng tiền cô chữa bệnh là đúng, là cô có lỗi trước. Soja nói nếu không đưa tiền, song sinh không thể đi bác sĩ. Bà mẹ chồng nói Soja có tiền riêng, lúc Abu đi còn đưa tiền cho cô. Hôm đó, ông bố chồng cũng nghe thấy, ông hỏi Abu đã đưa bao nhiêu. Soja thừa nhận Abu có đưa tiền, nhưng tiền bị lấy mua cây giống. Bà quên rồi sao? Bà nói tôi tưới chết cây, rồi bắt tôi bỏ tiền bù. Ông bố chồng nói ông biết chuyện, là cô tưới chết cây trước, nên ông mới cho lấy tiền, nhưng số đó không nhiều, cô chắc còn tiền. Bà mẹ chồng nói tiền cô nhiều. Tôi thấy rồi, Abu đưa cả xấp giày. Soja nói mình thật sự hết tiền, không thể đưa song sinh đi bác sĩ. Ông bố chồng thương cháu, ông nói họ không có thì ông có, bảo Soja đừng chậm trễ nữa, nhanh thu dọn đi bác sĩ. Nói xong ông bế song sinh khỏi tay cô. Soja vào phòng thu dọn, bà mẹ chồng lại theo sau, bắt đầu lục soát Soja, ép cô nộp tiền Abu đưa, nói tiền đó không thuộc về cô, là tiền dưỡng già cho bà và ông bố chồng. Soja thà bị đánh cũng không đưa. Cô vẫn nói tiền hết rồi. Ông bố chồng bảo thả cô ra, ưu tiên chữa bệnh cho song sinh, tiền tính sau. Ông còn nói với Soja, đợi song sinh khỏi sẽ tính sổ. Ông bố chồng không tin Abu chỉ đưa ít tiền. Soja nói Abu chỉ đưa từng đó, chỉ đủ mua cây giống, giờ đã đưa hết cho các người, vậy còn đòi gì nữa. Bà mẹ chồng nói Abu đưa cả xấp, cô chỉ lấy ra vài tờ, tưởng tôi không biết sao. Ông bố chồng bảo Soja nói thật, rốt cuộc còn tiền không? Soja vẫn nói không còn. Cô cực kỳ cứng miệng, dù tìm thấy tiền, cô cũng không nhận. Song sinh đã bị bệnh rồi, mọi người vẫn cãi nhau vì tiền thuốc. Ông bố chồng còn quá đáng hơn. Ông nói với Soja, nếu không nói thật, còn tiền hay không, ông sẽ lục người cô. Soja nói, ông không ngại mất mặt thì cứ lục. Soja liều luôn rồi. Gia đình này đúng là kỳ quặc. Bà mẹ chồng đánh Soja một cái, cú đó làm Soja nổi giận. Cô nói, các người không đưa tiền cũng được, tôi tự đưa con trai đi chữa. Nói xong, cô lấy quần áo sạch, rồi thay cho con trai. Ông bố chồng hỏi, đi bác sĩ sao còn thay đồ? Soja nói cô muốn thay, vả lại đồ bẩn, cũng không bắt ông giặt. Ông bố chồng câm nín. Ông cảnh cáo Soja, không giở trò. Nói xong, đi sang bên kia nghỉ. Soja thay đồ xong cho con trai, rồi quay lại phòng ngủ. Ông bố chồng không yên tâm, ông bảo bà mẹ chồng theo dõi. Bà mẹ chồng vào phòng ngủ, thấy Soja định bế bé gái. Bà mẹ chồng hỏi bế bé làm gì. Soja nói muốn đưa bé đi cùng, bà mẹ chồng không cho. Bà kéo Soja ra, ông bố chồng nghe thấy cũng tới. Ông hỏi Soja định làm gì, sao chữa cho con trai, lại mang theo bé gái, có phải định bế song sinh bỏ đi? Soja nói không phải, cờ lo con gái không ai trông, nên muốn đưa cả hai đi.
Ông bố chồng nói đó chỉ là cái cớ. Cô muốn bế song sinh rời khỏi đây. Tôi biết cô nghĩ gì. Mưu này giấu không qua tôi. Ông bảo Soja đừng giở trò. Trước mặt ông, Soja sợ bị đánh, đành đồng ý chỉ bế con trai, rồi chạy đi lấy khăn trùm, khoác lên người. Bế con trai chuẩn bị đi. Ông bố chồng nói, đi bác sĩ không được đi một mình. Bắt ba mẹ chồng đi cùng. Soja nói không cần. Ông bố chồng nói không được. Ông đưa túi của Soja cho bà mẹ chồng, nói là để bà giúp cô, thực ra sợ cô bế con chạy mất, nên mới ép bà mẹ chồng theo. Soja thấy bà mẹ chồng phải theo, lại bắt đầu viện cớ. Cô cũng không vội đi nữa, bế con trai cho uống nước, bà mẹ chồng cứ bám sát, thúc giục cô đi nhanh. Gia đình này, ai cũng đầy toan tính, mỗi người một mưu riêng. Mục đích Soja rất rõ, không chỉ đi bác sĩ, mà muốn bế song sinh rời đi. Ông bố chồng cũng nhìn ra, ông bắt ba mẹ chồng theo sát Soja. Soja nghe vậy, lại chần chừ kéo dài. Cô nói bà mẹ chồng lớn tuổi rồi, cần ở nhà nghỉ ngơi, cô tự đưa song sinh đi được, không cần làm phiền bà mẹ chồng. Cô càng nói vậy, ông bố chồng càng không yên tâm. Ông sợ bà mẹ chồng không giữ nổi cô, thậm chí còn bị cô đánh, nên ông quyết định tự đi theo, bắt bà mẹ chồng ở lại nhà. Soja rót trà cho ông bố chồng, bà mẹ chồng cản không cho uống, nói cô lại bỏ thuốc. Soja nói thích uống thì uống. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, ông nhìn cô pha trà suốt, lần này cô không bỏ thuốc, bảo bà mẹ chồng uống đi. Bà mẹ chồng nói từ nay, bà không uống trà cô pha nữa. Uống xong trà, ông bố chồng giục Soja đi ngay. Lần này, ông bố chồng đi cùng. Soja không dám chần chừ, cô nhận song sinh từ bà mẹ chồng, rồi theo ông bố chồng rời đi. Họ đến thị trấn, vào thẳng bệnh viện. Sau khi bác sĩ khám, nghe Soja trình bày, bác sĩ nói song sinh bị nhiễm trùng, ho khan ban đêm do hô hấp, cần làm khí dung. Sau đó, bác sĩ cho Soja làm khí dung. Xong xuôi, ông bố chồng đi lấy thuốc. Bác sĩ viết đơn, ông bố chồng cầm đơn lấy thuốc. Mọi chi phí ông trả hết. Xong việc họ quay về. Bà mẹ chồng bế song sinh, rồi hỏi Soja, tiền chữa bệnh ai trả? Soja nói cô không có tiền, là ông bố chồng trả. Ông bố chồng nói ông mệt rồi đi vào trong nghỉ. Bà mẹ chồng gọi ông lại, bảo mang theo túi của Soja. Ông bố chồng đi mất. Bà mẹ chồng bảo Soja ngồi xuống, bà có chuyện muốn nói. Soja vừa ngồi, bà mẹ chồng đã tra hỏi ngay, ép cô nộp tiền Abu đưa. Soja nói hết tiền rồi, bà mẹ chồng lại ra tay đánh cô. Ông bố chồng bế song sinh một lúc thì mệt, ông gọi Soja lại hỏi, từ sáng tới giờ cô làm gì? Sao không trông song sinh? Soja nói ông bảo dọn sân. Cô làm suốt từ sáng. Ông bố chồng nói sân có chút vậy, dọn cả ngày sao? Giờ song sinh buồn ngủ rồi. Soja dỗ đi ngủ. Soja bế song sinh vào phòng ngủ, đặt vào nơi và dỗ ngủ. Ông bố chồng và bà mẹ chồng thì thầm. Ông nói hôm qua cô đưa song sinh đi bác sĩ, tốn không ít tiền, tiền Abu đưa sắp hết rồi. Ông hỏi bà mẹ chồng, Soja còn tiền không? Bà mẹ chồng nói chắc chắn còn, vì tôi thấy Abu đi còn đưa nhiều tiền, bao nhiêu thì không rõ. Tôi hỏi Soja, cô không nói. Chắc chắn vẫn còn tiền. Ông bố chồng nói không để cô có tiền, phải lấy tiền về, không được để cô giữ. Bà mẹ chồng hỏi vì sao? Ông nói, Soja ở lại là vì căn nhà này, muốn chiếm lấy nó. Giờ tôi chưa đồng ý giao nhà. Tôi sợ cô bế song sinh bỏ đi, cầm tiền ra ngoài thuê nhà. Nói đến thuê nhà, em họ biên tập viên sắp tốt nghiệp, muốn thuê nhà, gợi ý thuê trực tiếp chủ nhà, chia 58 đồng thành, không mất phí trung gian. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đi đòi tiền, nếu vẫn nói không có, thì tự nghĩ cách, cần thì vào phòng ngủ tìm. Ông bố chồng thật độc ác, rảnh rỗi sinh chuyện. Bà mẹ chồng vào phòng tìm Soja, thấy cô đang cho song sinh ăn, liền giật lấy bình sữa, nói để mình cho ăn. Bắt Soja giao tiền còn lại, Soja vẫn nói không có. Bà mẹ chồng mặc kệ song sinh, kéo Soja ra ngoài, đẩy thẳng ra sân. Soja hỏi sao lại đẩy cô. Bà mẹ chồng nói, không đưa tiền thì cút khỏi đây. Soja nói cô sẽ đi, chỉ cần cho mang song sinh, cô đi ngay. Bà mẹ chồng nói đừng mơ. Song sinh là cháu bà, Soja nói là con cô sinh, cô phải mang đi. Bà mẹ chồng nổi điên ra tay, đánh Soja mấy cái, chưa hả giận, kéo cô đến chỗ để củi.
cầm củi đánh tiếp. Ép Soja đưa tiền ra, ngay, bà mẹ chồng lại đánh cô, bắt giao tiền Abu đưa. Nếu không sẽ vào phòng tìm. Nói xong định đi. Soja không chịu nhịn như vợ cả, cô quấn ống nước vào ba mẹ chồng, đẩy thẳng vào kho. Cô bảo nhiếp ảnh gia tránh xa, chuẩn bị xử ba mẹ chồng trong kho. Soja muốn tránh nhiếp ảnh gia, không để quay cảnh này, cô đuổi nhiếp ảnh gia ra ngoài, rồi đóng cửa kho lại. Lúc này, ba mẹ chồng sắp bị xử. Nhiếp ảnh gia lo lắng, anh chạy vào gọi ông bố chồng, kể việc bà mẹ chồng bị kéo vào kho cho ông nghe. Ông bố chồng rất hoảng, ông chống gậy đi ra ngoài. Nhiếp ảnh gia quay lại kho. Khi mở cửa, thấy bà mẹ chồng nằm dưới đất, Soja đang ra tay. Ông bố chồng cũng bước vào, thấy vợ mình bị đánh, ông liền đánh lại Soja. Thật ra, mọi chuyện do ông xúi giục, chính ông sai bà mẹ chồng đòi tiền. Ông tiếp tay cho bà ta, không ngờ bà mẹ chồng làm quá đà. Giờ thì hay rồi, tiền không lấy được, còn bị Soja đánh, thật nực cười. Ông bố chồng banh vợ. Soja không đưa tiền cũng không sai, nhưng ông không nghĩ vậy. Ông ép Soja giao tiền, nói đó là tiền của Abu. Ông là cha Abu nên phải giữ tiền. Bà mẹ chồng vừa bị đánh, giờ cũng hả giận phần nào. Ông bố chồng thấy Soja ra tay nặng, ông sợ sau này bị trả thù, nên ngăn bà mẹ chồng lại, bảo bà vào nhà nghỉ, giao bà trông song sinh. Bà mẹ chồng nói mình bị đánh trong kho, đòi ông bố chồng lấy lại công bằng. Ông nói mình biết rồi quay sang Soja. Ông nói ăn ở đều do ông lo, tiền cô giữ cũng vô ích, tốt nhất giao ra, nếu không ông sẽ lục phòng ngủ. Soja vẫn nói không có. Ông bố chồng nói cô không thành thật, bà mẹ chồng đã thấy rồi, thấy Abu đưa tiền cho cô. Soja nói Abu có đưa tiền, nhưng tiền đã bị lấy mua cây giống, chính ông lấy đi. Bà mẹ chồng bước ra nói cô nói dối, tôi thấy Abu đưa rất nhiều, cô không nói thật. Bà mẹ chồng chụp túi, trùm đầu Soja. Bà trả thù chuyện bị bỏ thuốc, trùm túi lên mặt Soja. May ông bố chồng kịp ngăn. Soja giật túi ra. Cô cảnh cáo bà mẹ chồng đừng để cô có cơ hội, nếu có, cô sẽ trả thù lại. Mâu thuẫn vẫn không kết thúc, hai bên đều không phục, chắc chắn sẽ còn va chạm. Nhưng có ông bố chồng ở đó, Soja vẫn dè chừng, thời gian còn dài, rồi sẽ biết ai thắng. Do Soja cứng miệng, nói không có tiền, ông bố chồng không vào phòng tìm. Làm vậy cũng không hợp lý, ông cũng không hỏi nữa, bảo bà mẹ chồng trông chừng Soja, bắt cô mang ống nước ra vườn, còn ông vào bếp uống nước. Soja thấy ông đi rồi, cô nghiến răng nói với bà mẹ chồng, ăn uống sau này coi chừng. Xem ra, Soja lại chuẩn bị bỏ thuốc. Bà mẹ chồng nghe bị đe dọa, liền đi mách ông bố chồng. Ông bố chồng tức giận bước ra, nhưng ông không vì chuyện đó mà đánh Soja, chỉ bảo cô đem ống nước ra vườn. Ông ra tưới rau, Soja ném ống nước vào vườn. Ông bố chồng bảo cô đi cùng. Ông chỉ đạo Soja, bảo mở cửa vườn rau. Soja mở cửa, ông bố chồng tìm ống nước, bảo Soja mở vòi, rồi dặn mở xong, quay lại vườn tìm ông. Soja mở nước, rồi quay lại hỏi ông, còn việc gì nữa không? Ông bố chồng nói, rau trong vườn có thể ăn rồi, bảo cô hái một ít, tối về nấu ăn. Soja làm theo lời ông, hái rau trong vườn. Khi Soja đang hái rau, ông bố chồng lại nói, ở nhà phải ngoan ngoãn, đừng chống đối, làm vậy không có lợi cho cô. Mọi người là một nhà, có gì thì nói chuyện, đừng vì chuyện nhỏ mà cãi nhau. Đừng lại bỏ thuốc. Xem ra ông bố chồng cũng lo, ông sợ Soja lại bỏ thuốc. Soja ở bếp làm đồ ăn dặm cho song sinh. Song sinh giờ đã lớn hơn, đã đến lúc tập ăn dặm. Bà mẹ chồng thấy Soja trong bếp, liền đứng bên cạnh nhìn chằm chằm. Bà hỏi Soja đang làm gì. Soja nói sữa mình đã hết rồi, nên làm đồ ăn dặm cho song sinh, không thể ngày nào cũng uống sữa bột. Bà mẹ chồng không tin, bà đứng đó giám sát. Khi Soja đang nấu, bà thấy cô dùng sữa bột, liền ra tay đánh cô. Soja không để ý, tiếp tục làm đồ ăn. Bà mẹ chồng đi vòng sang bên, rồi nói với Soja, sữa bột là để pha uống, không phải để nấu ăn dặm. Cô làm vậy thì song sinh sẽ uống sữa bột nhiều hơn, như vậy là lãng phí sữa. Soja vẫn không đáp, tiếp tục nấu. Bà mẹ chồng quay lại, lấy nước từ tủ lạnh ra,
bắt xô ra đổ hết vào, rồi khuấy đều, để đồ ăn dặm loãng ra. Xô ra không nghe theo, cô chỉ cho một ít nước, rồi đưa nước lại cho bà, bảo cất lại vào tủ lạnh. Bà mẹ chồng nói cho ít nước quá. Như vậy là phí sữa, sữa là ông bố chồng mua, ăn hết thì ông sẽ không mua nữa. Xô ra nói, đồ ăn này là cho cháu ông ăn, sao lại gọi là lãng phí, hết sữa thì mua hay không tùy các người. Nói xong, xô ra mang đồ ăn ra ngoài, bế Song Sinh chuẩn bị cho ăn. Ông bố chồng hỏi sao lại ăn dặm, sao không cho bú sữa mẹ mới có dinh dưỡng, bảo xô ra cho bú. Xô ra nói cô cũng muốn, nhưng cơ thể không đủ chất. Đã mất sữa mấy ngày rồi, ông bố chồng nói không có sữa là không được, bảo cô phải bồi bổ, mấy hôm nữa sẽ mua đồ ngon. Bà mẹ chồng cũng chen vào, nói mình cũng yếu, cần bồi bổ. Ông bố chồng nói tiền không còn nhiều, cùng lắm mua được vài con gà, để xô ra ăn nhiều hơn. Cháu lớn mới có sữa uống, xô ra nói bồi bổ phải đều đặn, ăn vài bữa thì không đủ. Nếu cô không đủ chất, cháu ông cũng sẽ chịu khổ. Nói xong cô bắt đầu cho ăn. Ông bố chồng lại nói tiếp. Ông bảo, không phải ông không muốn cho cháu bú, mà là ông không có tiền, không đủ bồi bổ cho xô ra. Trong nhà thiếu người kiếm tiền. Trước kia, vợ cả cũng từng thiếu sữa, nhưng sau đó đã giải quyết được. Xô ra hỏi giải quyết thế nào? Ông nói, vợ cả tranh thủ đi làm thêm, đưa tiền cho ông mua đồ ngon cho cô ấy, thế là có sữa lại. Ông bố chồng rõ ràng đang nhắc xô ra, nhắc cô ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Xô ra nói, cô không có thời gian, cô còn phải chăm hai đứa trẻ. Bà mẹ chồng nói chuyện này dễ thôi, cho Song Sinh ăn no trước, rồi để ở nhà, sau đó ra ngoài làm thuê. Bà mẹ chồng thúc xô ra cho Song Sinh ăn nhanh, ăn xong còn đi làm kiếm tiền. Giờ trong nhà đã hết tiền đều dùng mua sữa cho Song Sinh. Nếu xô ra không đi làm, sữa của Song Sinh sẽ bị cắt, mặc bà mẹ chồng nói gì. Xô ra coi như không nghe thấy, cô tiếp tục cho Song Sinh ăn, vì xô ra biết rõ, bà mẹ chồng nhắm vào tiền Abu đưa, muốn ép cô lấy tiền ra. Xô ra cố tình không nói, cứ kéo dài thời gian. Ông bố chồng nhìn không nổi, nên lên tiếng. Ông bảo xô ra phải biết lễ phép, bà mẹ chồng đang nói chuyện với cô, sao lại không trả lời, có đối xử với người già như vậy sao? Nghe vậy, xô ra mới lên tiếng. Cô nói, các người chẳng phải vì tiền Abu sao? Giờ tôi nói rõ, tiền đã hết rồi, vì tôi đã đưa hết cho các người. Ông bố chồng hỏi đưa cho ai? Xô ra nói đã nói từ trước, lần trước, tưới chết rau trong vườn. Ông bắt tôi lấy tiền mua cây giống, tôi đã lấy hết ra rồi. Bà mẹ chồng nói bà không tin, mua cây giống không tốn bao nhiêu, bà thấy Abu đưa rất nhiều tiền. Ông bố chồng bảo xô ra đừng nói dối. Bà mẹ chồng đã thấy rồi, bắt xô ra giao tiền còn lại cho ông giữ. Xô ra nói cô nói sự thật, không tin thì đi hỏi Abu. NGI nào cũng soi tiền của tôi, các người không mệt sao? Ông bố chồng nói, đã không còn tiền thì ra ngoài làm thuê, kiếm tiền nuôi nhà. Xô ra hỏi, tại sao tôi phải đi làm? Ông nói vì cô còn trẻ, vì cô còn sức, đi làm đỡ ở nhà gây chuyện. Có sức thì dồn vào công việc, kiếm được nhiều tiền hơn, cuộc sống sẽ khá lên. Xô ra nói, không có tiền thì tìm Abu. Abu là con ông, anh ấy đi hơn 1 tháng rồi, ông nên đòi tiền anh ấy. Ông nói gọi Abu không được, không biết tìm ở đâu. Cô tìm được thì tự đi tìm. Xô ra nói, dựa vào gì tôi phải đi tìm? Abu là con ông. Ông bố chồng nổi giận, ông nói không tìm Abu thì ra ngoài làm thuê. Bắt xô ra đặt Song Sinh xuống, bảo bà mẹ chồng đuổi cô đi. Xô ra không coi bà ra gì, cô đẩy bà mẹ chồng ra, nói thẳng không đi làm. Các người muốn làm gì thì làm. Ông bố chồng tức giận đứng dậy, xô ra cũng cầm đồ phản kháng, không khí căng thẳng. Xô ra định đánh trả, nhưng thấy gậy giơ cao, cô sợ hãi, vội ném đồ xuống. Ông bố chồng nhặt đồ lên, nói cô giờ gan lớn rồi, dám chống lại ông. Bà mẹ chồng cũng hăm dọa, bảo xô ra khôn ra. Xô ra đáp lại, lúc bà lẻ loi tôi sẽ xử. Câu nói bị nghe thấy. Ông bố chồng quay lại đánh cô, vẫn ép xô ra đi làm thuê. Xô ra cầu xin để tình sinh Song Sinh, đừng bắt cô đi làm, vì đi làm cũng không kiếm được tiền. Bà mẹ chồng giả vờ tốt, nói với xô ra, chỉ cần giao tiền Abu đưa, thì
không bắt cô đi làm. Rõ ràng họ đã bàn sẵn, chỉ nhằm ép lấy tiền. Không đưa thì gây chuyện, đe dọa, đuổi đi. Soja không ngu. Cô biết rõ, đưa tiền vẫn bị ép đi làm, chắc chắn như vậy, vì họ là người như thế. Trừ khi cô rời đi, giống như vợ cả, thuê nhà ở riêng. Soja giờ đã lì lợm, bị đối xử thế nào cũng không đi. Ông bố chồng mệt mỏi, ông không muốn đánh nữa. Ba mẹ chồng lại cầm đồ tới, định tiếp tục đánh. Ông bố chồng vội ngăn, sợ đánh hỏng người. Sau này không ai hầu hạ, ông lại khuyên Soja, hãy nghĩ cho song sinh. Chúng cần sữa để lớn. Nói xong ông bỏ đi. Soja đứng dậy, phủi quần áo, rồi nói, song sinh là cháu ông phải mua sữa cho chúng. Ông bố chồng đáp, cô là mẹ của chúng, tự cho bú sữa mẹ, ông không mua sữa nữa. Soja cảnh báo, cẩn thận tôi mang cháu đi. Ông bố chồng nổi giận, lại đánh cô. Soja chạy vào kho. Ông đóng cửa kho lại, nói với Soja, khi nào nghĩ thông thì mới mở cửa.